with great virtues, out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh. Thính thuyết diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly khổ đạt lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suche Doye Ola Hadi San Miao Samputosye. Nam mô Tát Đắc Tha Toya Daya Alaha De Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu. 我今见闻得受持，愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、师父、上人、各位比丘尼、各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiền tri thức, A Di Đà Phật. Okay, we on slide 350 of the Amitabha Sutra, tấm 350 của kinh Phật thuyết A Di Đà. We are talking about how the Buddha praises Bodhisattva's merit and virtues by using analogies. 我们现在是讲到佛怎么样称赞这个菩萨的功德，用以下的例子。Đang nói về, đang tán thán về những công đức của vị Bồ Tát. Bằng cách dùng những cái ví dụ. So we talked to up to number 7. Now we are up to number 8, talking about number 8. There are like, the Bodhisattvas are like the wind coming to the world, universally reaching out without any obstructions. 所以我们先讲到第8个，就是菩萨如风行事。Are you done? What about universal reaching out without obstructions? Chinese does not need to know this. Okay. Does it 如风行事？普及一切无碍。无碍。Thứ 8 là như phong hành thế. Phổ cập nhất thiết vô ngại. Viết tiếng Việt nghĩa là sao? Như phong là như gió mà đang vào cái thế gian, vào đời, vào cái thế giới này.
phổ biến hết, cập là phổ cập, phổ bố trí, tức là đi đến tất cả mọi nơi mà không có chướng ngại. So what does it mean? The English translation loses the word sing, which is to practice or arrive. Okay. 什么意思呢？就是行这个在这里就是代表修行的意思。Cái tiếng Anh nó thiếu cái chữ hành là có cái ý nghĩa tu hành, và cũng giống như có cái nghĩa là đi. Okay, so coming here is only part of the word or the meaning, the sing, the Chinese sing. We lose a little bit of translation here. The Bodhisattvas, their practice is to come into the world. 菩萨呢，他们的修行呢，就是来到这个世界。Thành ra cái ý nghĩa là sao? Ý nghĩa là quý vị Bồ Tát á, cái việc tu hành của họ, chữ hành đó tu hành của họ là họ đến vào thế tục. Okay, any questions so far? Thắc mắc về chuyện này không? Because if you are a Bodhisattva, then you suppose your practice is based on coming to the world. Nói cách khác, nếu quý vị là Bồ Tát thì cái việc tu hành của quý vị là đi vào thế gian để mà tu. You do not stand, you do not dwell in the mountains by yourself and practice. That's not the practice of Bodhisattva. You do not build a thatched hut in the mountains and meditate until you become enlightened. That's not the Bodhisattva practice. Okay? The Bodhisattva practice, the Bodhisattvas are supposed to go to the world to practice. That's the Bodhisattva. Oh yeah, thank you. The Bodhisattva perfect the practice in the world. Nói cách khác là quý vị Bồ Tát, người ta các ngài là phải vẹn toàn cái pháp tu của mình bằng cách vào cái thế giới. 菩萨呢，就是要来世间修行的，他不是要他不是应该要躲到山上隐居山林的，他就是要来世间才能修行。And the word wind here is also very interesting. Cái chữ phong này cũng hay lắm. See, these are very, very, very subtle meanings. Wind here conveys the fact that they're virtually invisible. They come to the world, no one knows. 这个风呢，就代表说，这个他们看不到的。他们来到这个世界是看不到的。Cái phong nó hay lắm, ý nghĩa phong là gió rất là hay. Cái gió là nó tới mình không thấy. You only know about the wind, the Bodhisattva wind, when it benefits you, when it cools you down. That's when you know there's a wind. Otherwise, you don't even know there's a wind. You can't even see it. 你只是感觉到说这个风呢，可以让你清凉下来，但是你实际上是看不到的。So the wind benefits you in an invisible way. It doesn't tell you that, hey, here I am, I'm doing you a favor. 所以它是无形的，它不会告诉你说，嘿，我在这里，然后我是来帮助你的。Thành cái gió là sao? Cái gió là nó làm lợi cho mình. Nó không có nói là tôi là gió đây, tôi đang thổi cho quý vị mát đây. Không bao giờ nó nói như vậy, nó chỉ thổi thôi. Alright, that's the beauty of the Bodhisattva practice. They benefit you, and you don't even know about it. You take them for granted. 所以说，菩萨来帮你得到菩萨的帮助，你甚至都感觉不到。
都不知道。 Thành cái ý nghĩa cái gió hay lắm, ý nghĩa gió là cái hành động, những cái ngài cái hành động của quý vị Bồ Tát là các ngài làm lợi cho chúng ta mà chúng ta không biết. Alright. Another aspect of the wind is that it cannot be stopped. It's very hard to stop the wind. The wind is very powerful. Cái khía cạnh khác nữa, cái gió là cái rất khó cản trở. 另外一方面呢，就是说这个风呢的力量是没有办法阻挡的，因为它很强大。That's why it's meant by universally reaching everything without obstruction, everywhere without obstruction. 所以它才可以普及一切处无障碍，普及一切处无碍。Bởi vậy câu mới nói là bởi vậy mới phổ cập nhất thiết xứ mà vô chướng ngại. Có nghĩa là sao? Là có thể tới tất cả mọi nơi mà không có chướng ngại được. Okay. Any questions here? Ai thắc mắc gì không? So she says, if the wind is blows too strong, then it's too cold. The wind that blows strongly is not the wind in the Western Bliss Pureland. Nếu chừng nào mà sư bà mà tới cái chỗ cái phố tàu của bên Tây Phương Cực Lạc á, cái gió nó thổi nó không bao giờ nó thổi mạnh hết á. I assure you, when you make it to the Pure Land, the wind that blows in the Pure Land is a very slow, very gentle, refined wind. It's never strong. It's never violent. 法师说，这个风呢，它是绝对不是很强大的，尤其是它在西方极乐世界是绝对是很柔很轻的。徐徐的来，徐徐的，很慢慢的来，很 gentle. But the point is well taken. In our world, the wind can terrify us. The wind can wreak destruction upon our world. 但是这个风一定要是慢慢，不然它会造成伤害。The wind here is in our world is very powerful because it sustains our world. It props it up. Cái gió ở cái thế gian chúng ta, mấy cái thế giới là cái gió nó dừng cái thế giới lên. The world floats. The world rests on the wind wheel. Quý vị biết không, cái thế giới chúng ta có cái gọi là cái phong luân. Phong luân là cái mà nó thổi để cho cái thế chúng ta nó nổi trên. Chẳng hạn như quý vị thấy mấy cái hành tinh nó nổi trên không trung vậy, là nó có cái phong luân để nó thổi, để nó giữ mấy cái hành tinh ở trong vũ trụ. Tất cả những cái thế giới đều có cái phong luân, nó thổi để nó dừng, nó giữ phong luân ở chỗ. 能cái thế giới mình lên. 但是它还是力量是够强的，所以它才可以支撑这个世界。What happened? There's the wind wheel, the 风轮. There's a wind wheel that props up 支持一切的世界. Every world has a wind wheel that supports it, that props it up. That's why it floats in the universe where it's supposed to be. 所以说在每个世界都有一个风轮在支撑着它，让它在支撑，让它浮在那里。 Okay, that's why the wind is very powerful. The wind is the force associated with the wind is just very, very powerful. At the end of around the end of the world, there's something called the three calamities. Trong cái thời mà thiên tai, tam tai của cái thế giới chúng ta, khi thế giới bị tiêu diệt, when the world is supposed to be destroyed. 在接近世界末日的时候，有三大天灾。Then by the time that our world is supposed to be destroyed, which is still quite a while yet, so you don't have to worry about it yet. Okay,
not at least not during your lifetime. 法师说，还没有在你们这一生还不会看到，不要太担心。Cái lúc mà thế giới chúng ta bị tiêu diệt, bị hủy hoại, cái đó còn lâu nữa, quý vị phải lo cái chuyện đó, còn lâu. But during the time of the destruction, there are three disasters that occur. The first one, what are the three disasters? Anyone knows? Quý vị biết khi mà thế giới chúng ta mà bị hủy hoại đó, bị tiêu diệt đó, nó có 3 cái thiên tai nó sẽ xảy ra. Lúc mà nó xảy ra quý vị chỉ biết là chúng ta sắp là tới nơi rồi đó, lo mà chạy đi, gọi là cái số chết nó tới rồi, không cách nào mà chạy đâu được nữa. If that happens, you know your time is up. So what are those three disasters? Yes. Wind, water, and fire. Not in that order. That's the wrong order. Bên Nhật Bản còn qua nước Mỹ chạy được, chứ còn lúc mà thiên tai nó xảy ra, thế giới chúng ta chạy đâu cũng được. What happened is that she says that if we, like in Japan, you can't avoid the stuff in Japan. No, I said if you were in Japan, you can move to South America and get away from the earthquake. Here in these calamities, you cannot run away from them. In fact, the order of the calamities, first there is a fire calamity. Thứ nhất là có cái hỏa tai, lửa nó đốt hết. It burns everything, burns the entire world. What happens during that time? I know the scientists like would like to know how it happens. Look at that time, there will be 7 suns. They appear in the sky, and the heat is so intense that burns everything up. 所以到那个时候就会有7个太阳在天空出现，然后会太热，所以就会烧遍整个所有的东西。Quý vị có biết không? Lúc đó nó xảy ra như vậy thì làm sao tại sao nó đốt, lửa đâu nó đốt? Lúc đó trong cái không trung hiện ra 7 cái mặt trời. 7 mặt trời nó nóng quá đi, thì nó đốt hết tất cả. It so burns everything up to the first dhyana heaven. Nó đốt hết cho tất cả tới cái sơ thiền luôn, quả trời sơ thiền luôn. Meaning the entire desire realm is destroyed. Except for, thành ra lúc cái hỏa tai này thì nó đốt hết tất cả cái cõi dục giới luôn, cho tới sơ thiền luôn. Okay? And it also burns up the first dhyana heaven. Okay? Everything is destroyed up to the first dhyana heaven, except for one heaven. Which one is that? Trừ một cái thôi. Ai biết là cái nào không? This is where you can go and hide. Có một chỗ duy nhất mình có thể, quý vị lúc đó có thể chạy tới để mà trốn thôi. Là chỗ nào biết không? 所以它会烧到色天，除了烧遍所有色，除了另外一个天。Tushita heaven. Cái cõi duy nhất mà quý vị có thể trốn được á là nơi chỗ cái cõi trời Tushita. What's Vietnamese for Tushita? Đâu xuất, trời cái đâu xuất á, trong cái. Not only the Tushita heaven, only a small portion of Tushita heavens called the inner court of Tushita heaven is free from destruction. Lúc đó cái nội viện của cái cõi trời đâu sức mới thoát nạn thôi. Còn cái ngoài viện cũng cháy rùi luôn. The outer court also burned up. The inner court is where Maitreya Bodhisattva resides right now. Cái nội viện, cái chỗ ngài Di Lặc Bồ Tát đang ở, thành cái hoàng nó tới không được. Okay, so the inner court is where Maitreya Bodhisattva resides. Therefore, the disaster has no way of reaching him. Okay, so this is another example for you to see that the virtues of the Bodhisattvas do provide protection to the world. Ta nói cho quý vị thấy là
rõ ràng cái này một chứng minh rằng khác để cho quý vị thấy là cái đức của cái vị Bồ Tát đó có thể bảo vệ cho cái thế giới này. But it has a range. It has a range. It's limited. It's not everywhere. Thành chỉ trong nội viện mới được bảo vệ thôi. Còn ra ngoài cái ngoại viện là ráng mà chịu là chết. People keep on asking stupid questions. She asked, so this is the world of Shakyamuni Buddha. How come he does not protect it? You have to ask the Buddha. I'm no Buddha. How would I know? Tôi đâu phải Phật Thích Ca Mâu Ni, sao tôi biết được? Phật không có bảo vệ, Bồ Tát không bảo vệ, Phật không có dạy như vậy đâu. She says, because you said only the Bodhisattvas provide protection, why don't Buddhas provide protection? I said, Buddhas do not provide protection. Only Bodhisattvas provide protection. You have to divide, you have some division of labor. You have to give Buddhas a break. Nhưng khi phải cho Phật nghỉ đi, bắt Phật làm việc hoài, mấy ngày mệt chứ bộ. The Buddhas do get tired, I think. She said, Buddhas have even more powers than see, that's what happens when you speak about Buddha's things that you don't know about. So the question is the question. The point she makes is that the Buddhas even have more spiritual powers than Bodhisattva. He certainly can provide protection. Why doesn't he provide protection? Tại sao vậy cô? Tại sao Phật không bảo vệ cho cô? Tại sao Đức Phật Dược Sư không bảo vệ cho cô khỏi đau chân? I may ask you now, never mind about the disaster. I may ask you, why doesn't you pray to Medicine Master Buddha and he doesn't give you protection from your leg pains? Tại sao như vậy? 所以他本来问题是问说，为什么释迦牟尼佛不会保护这个世界？那法师就问说，那为什么你们？所以法师问说，为什么你们在绞痛的时候跟药师佛求救，他不会保护你？ There's some things that even Buddhas can't do. Sự thật là nhiều khi có nhiều chuyện Phật làm cũng không được nữa. Okay? Don't think the Buddhas can do anything that they want. No, they can't. And the Buddhas also are limited as well. They can't do everything for us. For example, they cannot cultivate for us. They cannot become Buddhas for us. Chẳng ý chuyện đừng nói chuyện bảo vệ thiên tai mà hỏi cái vị tại sao Phật dạy chúng ta chi tốn thì giờ vậy, tại sao Phật tu giùm chúng ta để tu thành Phật cho rồi, chứ mình tu chừng nào mình mới thành Phật. It would take us such a long time, so much grief and pain and suffering. 不要觉得说佛可以做所有的事情，有很多事情，譬如说他也不能帮我们修行。Thành có những cái chuyện mà Phật làm không được, ngay Phật cũng làm không được nữa, mình chịu thôi, Phật cũng chịu thôi. Thiệt ra đó nói một cách khiêm tốn thôi, nếu quý vị nhìn như kỹ thiệt ra là phải khổ thì mới thành Phật được. So basically, I'm speaking from modesty, modestly speaking. That is a certain thing the Buddhas cannot do. Actually, you look at a long range, at the entire picture. You have to suffer for us to become Buddhas. No two ways about it. Okay, quý vị muốn sướng, quý vị không bao giờ thành Phật được hết.
ai cũng lắc đầu. Buddhism is not for some of you. I know that. I know. we sort of fool you a little bit in describing Buddhahood and good things about Buddhahood, and then forgot to tell you. Oh, by the way, it takes a lot of suffering. It takes a lot of pain. It takes a lot of grief. 所以，就是讲说，你必须要受很多苦，你才可以成佛。Thì ra thì bây giờ quý vị mới biết sự thật đó. Thực ra là Phật giáo Đại thừa hơi thích bịp quý vị một tí. Cứ nói là diễn tả là Phật quả là sung sướng, Tây phương cực lạc là sung sướng dễ sợ, đều quên nói cái gì. Thường lơ là nói cái gì là muốn tới đó, muốn thành Phật phải cực khổ lắm, phải chịu khổ mới tới được. Thấy không, bữa nay sư cô khỏe sung sức dễ sợ, nói từ đầu nói từ sáng tới chiều luôn. Bữa trước hỏi một câu mở mắt ra nữa. Đúng rồi. Tôi nhớ lần đầu cô đi bữa đầu tiên, cái lần đầu tiên cô tới đó là cô đòi tôi đủ thứ hết. Bữa đó cô không đòi, cô cứ người ta làm gì cô làm nấy. Ta ngồi tôi ngồi, ta đi cô đi, ta ăn tôi ăn, ta về cô về, với cô hoàn toàn không làm gì hết. Tôi khám phá như cô ngủ được có 1-2 tiếng thôi mà. Đúng rồi. Okay. Okay. Any questions about the wind factor? Oh, by the way, so you have a fire. The fire disaster that burns up everything. The second disaster is wind. Is the flood disaster, water disaster. Cái loại thiên tai thứ nhì là thủy tai. 第二个就是水灾。The water disaster drowns everything. 会淹没所有的东西。How does it happen? Tại sao bị chết? 如何发生的呢？ Hả? Yeah. She says that she reads in the sutra, says before this, during this water disaster, it rained a lot. We're talking about disaster. That's what Gojin wants to hear about. She doesn't want to hear about the principle. She wants to hear about stories. Yeah, explain the Dharma to me, but give me some stories, okay? What she wants. Kể chuyện thì bà thích nghe pháp, mà nghe nói pháp không thì bà không thích nghe. So what happens? Let me tell you the story. Nó kể cho quý vị nghe cái chuyện này. You know why we are not submerged underwater right now? Quý vị biết tại sao chúng ta đang còn khúc đất khô này không? 你知道为什么我们现在没有在水底吗？ Sự thật ra là the truth of the matter is that we're supposed to be underwater. Not only California, the entire world is supposed to be underwater. 事实上，我们现在整个世界是应该是在水底的。 Quý vị có biết không? Đáng lý ra theo thực tế là cái quả đất này đáng lý là ở trong nước không, toàn nước không. And yet we dry, we have dry land. How come? Tại sao như vậy? Quý vị biết không? Có Ngân có biết không? 4 kings, the water going for. It just so happens that scientifically speaking, the Earth is being bombarded by water at all times from space. Is that right? Yeah. So the water. So space is filled with water? It comes here. It comes here. Okay, according to your sources, your reliable sources. Science, yeah. According to the scientists. The fact of the matter is that our world is protected, is under the protection of the 4 heavenly kings.
Sự thật là như vậy này, cái thế giới chúng ta đang ở này đang được chư thiên, tứ thiên vương đó bảo vệ. Thành ra cái ngày tứ thiên vương nó có một cái viên ngọc tên là what is the name of that pearl that water repelling pearl. Cái viên ngọc đó nó cản nước. Để viên ngọc tới đâu đó nước nó biến mất, không thể nào có nước được. 所以说我们的世界是被四天王保护着。 And they have something called the water repellent pearl, 储水珠。所以他们有一个储水珠。Nhưng mà có chút xíu à. That is a tiny thing. And it has the properties of it can repel waters. So that's what the four heavenly kings used to keep our world dry. 所以这就是他们用那个来帮助，让我们这个世界没有办法是干的。 Thì bởi vậy tứ thiên vương mấy cái tứ thiên vương mới dùng cái viên ngọc đó để mà cản nước, thành chúng ta mới có cái đất khô mà sống. Otherwise we all become fishes. Okay, so anyway, when the water disaster arrives, the pearl repellent is no longer effective. It no longer works. Okay, so even the four heavenly kings are drowned themselves. 所以当那个储水珠没有办法没有用了以後，那就我們都會在水裡面。 Thành lúc mà thủy tai nó xảy ra thì tứ thiên vương cũng bị chết đuối luôn nữa. Chết đuối luôn. Everyone dies. There's no exception. Okay. So everyone is drowned. Is the world full of water until the second dhyana heaven. Thành nước nó dâng nước nó dâng lên tới tuốt tới cái nhị thiền luôn. Nhị thiền luôn. Là ngập nước luôn. So the second dhyana heaven also drowns in water. Thành cái nhị thiền cũng chết đuối luôn. Except for trừ ra. Except for Tushita heaven vẫn được. Chỉ có ngài Di Lặc Bồ Tát mới được thoát thôi, không ai thoát cả. Cái nội viện nó được thoát. Ngài là không cần viên nào hết á. So she says, so the Maitreya Bodhisattva must have a bigger water repellent pearl. I say no, he doesn't need any pearl. Okay? 所以那个水会淹到那个叫什么？第二禅天吗？第二禅。第二禅天。See, and then finally, the third disaster is the wind disaster, where suddenly the wind arises and it blows everything. 第三个就是风灾，然后风就会大风灾，会吹乱所有的东西。Rồi cái thiên tai thứ ba là phong tai thì gió nó trỗi lên và nó thổi nó tiêu hết tất cả. That's why the wind is very powerful. That's the most destructive force of the three disasters. Okay? All right. 那风灾是威力最强大、破坏力最大的一个灾难。 All right. So any question? Ai thắc mắc gì không? Number 9. It's the Bodhisattvas are like empty space and they are not attached to anything. Cái thứ 9 là các Bồ Tát là như hư không, không có chấp vào cái gì hết. 那菩萨再来第9个比喻就是他们犹如虚空，他们不会执着于任何事情。 Empty space symbolizes there's nothing there.
是空的，什么都没有。Hư không nghĩa là sao? Hư không không có gì trong hết đó, không có tướng. It's no mark. Hư không đâu có oxy đâu. Cô lên mặt trăng cô phải thở, đâu có không khí đâu mà thở. Ông phải có cái đồ thở. Vẫn có đồ thở như thường. Cô thử mà lên nó thử với coi không có máy thở là chết ngắt, là ngột ngay lập tức. Bây giờ còn rẻ mua được á. The question is, the three disasters, are they caused by the mind? Absolutely. What are they caused from? Okay, what are the causes? Cái thiên tai nó tạo từ đâu ra? San sai是从性而造的，由性而造的。The fire disaster is from. 火灾是从哪一个信念造成？ Cái gì tạo ra cái hỏa thai? Vô yin. What is hỏa ngân? Hỏa tai thì cái gì tạo ra cái hỏa tai? Cười. Thuê. Anger. Cái lửa sân hận. Mình nổi giận. Okay. If you ask, lửa sân hận. Chẳng hạn như sao? Sáng vô thì con thấy có cái quả rất là ấy, rồi tới thầy tới cái quả bay vô mất tiêu hết à. Quả sao? Buổi sáng có chuyện gì xảy ra? She can relate a story that happened this morning that arises from the anger. Okay, kể nghe. 他说他可以。sao? Chuyện gì xảy ra? 他可以讲一个故事，是跟嗔有关的。What happened? Chuyện nó xấu đi sao nó không ai biết đâu. Có vài người ngồi để nghe thôi, mình không bao giờ nói lại cho ai khác nghe hết. Bữa nào tôi soạn kinh tôi biên xuống thôi chứ còn lâu lắm không sao. The anger you nurture accumulates. Cái lửa sân mình nó dồn dập. Nên càng ngày cái sự tai hại nó càng lớn, nó càng tăng trưởng, cho đến cuối cùng nó thành một cái đại họa, thành một cái thiên tai luôn. Okay. Tại vì sao như vậy? Tại vì mình nhớ như vậy này, người ta giận mình thì mình giận người ta, nó dễ sợ đó. Giận qua giận lại không bớt. Không phải một người giận không, mà một mình giận làm người khác giận, thành nào một cái thành hai. Ok, rồi nó thành 4. Tại sao như vậy? Tại vì cái hai này, người ta giận mình giận lại. Tại sao giận tôi? Ok, mình giận ai thì người ta càng giận hơn nữa, mình càng giận thêm nữa, càng ngày mình càng lên, càng tăng trưởng. Cái lửa giận nó dễ sợ, nó không bao giờ nó bớt hết đó. Nó càng ngày nó chỉ tăng trưởng thôi. Rồi hư không nó là thất đại, nó xem ba đại, không đại. Đúng. Đại, ba cái đại còn lại là ba đại gì? Ba đại đó ở trong Kinh Phật nó nói.
Còn nhớ không? Tôi mới hỏi chứ. Ok, nhớ số 7 này, còn nhớ cái số 3 kia còn là gì không? Thức cái gì? Thức cái gì? Thức cái gì? Rồi gì nữa? Đúng, giỏi, bà già giỏi. Bà già nhớ như bà già giờ 70 mấy tuổi còn nhớ sách hay vậy sợ, giỏi. Nhớ Phật ít mà nhớ mấy đồ tầm bậy nhớ nhiều hơn. Okay, so you have to embrace people's flaws, even though it's irritating. That's called wisdom. 所以说你们要能够接受对别人的缺点，就算他让你很烦躁。That is cultivation. You should be grateful that people grates you, because it reveals why you're so attached. I know for some of us have to drive such a long distance, come to listen to the Dharma, and yet people keep on asking stupid questions and monopolizing the time. I remember a Chinese nun who used to come here and say, she drives me nuts because, she monopolizes my time and that's what people want to hear. They want to learn the Dharma. They don't want to listen to the babbling. I said, no, that is the Dharma itself. You missed the point completely. The Dharma includes the babbling. Just to irritate you. Because if you listen to the Dharma, then why are you afflicted? The Dharma is supposed to purify you. It's not supposed to make you afflicted. Okay? This is not about theory. The Dharma reveals your affliction. One way or the other. Okay. Anyway, empty space is the absence of things. That's why we're talking about the mind. Why? What causes the mind? So the anger is something that escalates. It does not decrease, and that's why it keeps on accruing, escalating until to the point where everyone is afflicted, and that's when the disaster comes. 所以说，你那个嗔就是这个怒呢，一直累积下来，累积到每一个人都很生气的，都很生气了，所以这个大灾难就来了。When everyone gets angry, that's when destruction comes. When a person still is not angry, then you still keep it at bay. Okay. Now the second disaster is water is from what? Ignorance. No. Greed. 第二个呢，水灾呢，就是从贪念而来的。Cái thủy tai là từ lòng tham tới. Okay. Jasmine, what kind of greed are we talking about? Cái loài lòng tham có lòng tham đặc biệt mà nó tạo cái thủy tai. Cái việc là cái gì không? Sexual desire. 就是那个性欲。淫欲。
She doesn't even forgot about sexual desire already. It sounds how pure she is. Lòng dâm dục. Ok. Còn Ngân có chuyện gì kể không? So anyway, in particular during those times, there's high level sexual desires. Lúc cái thời thủy tai đó là cái dân chúng sanh rất là dâm dục. Very, very sexual desire is very high. How high is it? As high as Mount Sumeru. No. 所以在那个时候，大家的淫欲心都非常的重。It is so high that you notice that in this Dharma ending age, the young people are indulged in sexual desire at an earlier age. You notice that? Quý vị để ý không? Là cái thời mạt pháp này, mấy đứa trẻ đó, nó càng ngày nó càng làm cái chuyện dâm dục càng sớm. You notice that? In my time, we have to wait until we're 40 before we do those things. Good. Not you? Wait. Which era are you from? Right, Tex? In our times, we wait until we mature and establish. Tex is so quiet. Not really. Children now they indulge in sexual stuff at a very early age, and during the second disaster, you know what happens? Living beings, when they're born, as soon as they are able to walk, they have sexual desire. 所以法师说，在那一段时间呢，只要你要人一生下来，他就有这个淫欲性。Right. Where the people for the water and the wind, fire's already destroyed everybody. Yeah, they destroy, and what happened is they moved to some of them escaped. Okay, some of them has a ticket. They got moved, and then they moved back. Okay. This takes place over quite a long period of time. Yeah, it takes millions of years. Yes. These disasters, they have not happened yet. Because I was thinking that the dinosaur was destroyed because there is a fire happening. Yeah, no, not yet. And the arch of the way. Yeah, not yet. No. As far as I know, I mean, it was before my time as well. So. It's a cycle, though. It destroyed and it's born again. So it comes to formation again. So it's an ongoing process. So anyway, so it's the flood disaster arises from rampant sexual desire. It's just excessive sexual desire, and that's why you have this kind of disaster. Thành cái chuyện mà thủy tai nó xảy ra tại vì cái lòng dâm dục nó quá nhiều này, lòng tham nó quá nhiều, tham cái tình dục, excessive desire for sexual gratification. 所以说那个水灾就是从这个非常非常重、太多的这个淫欲心造成的。Okay, and finally, the wind disaster arises because of stupidity. 然后最后呢，风灾的造成就是因为那个
Rồi cuối cùng cái phong tai nó xảy ra tại vì cái vô minh của chúng ta, vô minh nó nặng quá. We so stupid. Okay? Alright. Sao? Giờ muốn kể chuyện sân chưa? Chết lục nhiều lắm. Chết lục nhiều lắm. Nhà trôi, cầu trôi, đường trôi này nè. Thì bởi vậy cái dục giới mình nó còn cái dục thành những cái tai họa nó xảy ra cho chúng ta. So what happened is that our desire realm is full of desires. That's why you were subject to all kinds of disasters. The presence of you nurture desire, you plant the seeds for yourself to have disasters. 所以说我们在欲界就为什么会有这么多的灾难，就是因为我们都 Can I share something? Can I share something with you? I talked to Thuk the other day. He came over for a visit, and he talked about it, and I pointed out to him by chance. I said, you know why there is a nuclear disaster in Japan? It's not the first time. 法师说，他那时候跟特讲说，你知道为什么那时候为什么有这个核爆的这个危机在日本？ Cái chuyện là tôi quan sát tôi thấy là bên Nhật Bản đây là lần thứ nhì mà mình có một cái tai nạn nguyên tử. Okay, and I know that Japan has very high killing karmas. 因为日本的那个杀业很重。Okay, không phải tại trước đã bị rồi bây giờ còn bị lần thứ nhì nữa. Nó chuyện nó kỳ lạ. Think about it. It's very unusual that you have a disaster, within your lifetime. Think about it. It's scary. 你能够，法师就说，其实 không như điều tại sao nó xảy ra đó, nó động đất là một chuyện rồi, sóng thần một chuyện thứ nhì rồi chuyện thứ ba là cái nguyên tử nữa. Bây giờ thất điên bác đạo cái chuyện nguyên tử gỡ không nổi. Thì đúng rồi, như điều ngay trung tâm là chỗ đó. Tại sao ngay Nhật Bản lại bị lần thứ nhì? Cách đây có vài chục năm đã bị lần rồi, bị lần thứ nhì nữa. Cái này nó giống như cái bim bom, cái tự nhỏ nó mới nổ ra nữa, đúng không? Tại sao như vậy? Phải có cái nguyên nhân nào chứ không phải nhìn có nguyên nhân nào chứ. Yes. Ăn cá sống nhiều quá. Ăn cá voi hay là cá sống? Sushi, too much sashimi. So the question I have is that how come in Japan, how come you have within the span of 40, 50 years you have 2 nuclear disasters? How come? What's the correlation? 为什么在40年之内你可以看到2个核战核的危机，核子危机？
And Lan offers her viewpoint. She says maybe they eat too much the seafood, fish. Yeah, I said, yeah, sashimi. That's why. There's nothing wrong with sashimis though, and sushis. It's scary. Think about it. It's scary. No. Đi cá là người Tàu. She says, người Tàu thích ăn vi cá lắm. Chảo vi cá mà. Anyone knows? There's a correlation. I talked to Thức and it came obvious. What happened in nuclear disaster? Lúc mà nguyên tử gây tai nạn nguyên tử chuyện gì xảy ra? Your thyroid glands are destroyed. Right? Isn't that right, Handa? Your thyroid glands are destroyed. They're busted. Khi mà cái gì bị nguyên tử đó, bị cái plutonium nó đốt á, thì cái thyroid glands, what's thyroid glands in Vietnamese? Thyroid glands are destroyed. Your thyroid glands here are destroyed. They're busted. Mấy cái hạt ở đây nó tiêu luôn. 法师说，当发生这件事情，是你的那个甲状腺会被遭到那个会受伤吗？ And you know what the thyroid glands are associated with? What would they do? Huh? Right. What does it do? Come on. You're the pharmacist. You should know this. Hỏi có thầy thuốc tới này. We're glad we have the doctor is here today. Thyroid glands. Right here. Okay. Thyroid tuyến. Lúc mà bị nguyên tử là cái thyroid gland nó bị tiêu. Thyroid tiếng Việt là gì? Anyone knows? Thyroid tuyến là cái gì? Metabolism, you close. Cái thyroid này nó làm tiêu hóa, nó liên quan đến sự tiêu hóa. Thyroid glands is associated with our metabolism. What does it do? The metabolism has two parts. One is to transform into energy, right? Or fat, whatever. It is transformation. Hóa. Một phần nữa là hóa. Metabolism is what? What's Chinese metabolism? Metabolism. That's right. So one side is 化，变化。这个是不是变化？是化是变化的化。Okay? And the other part is what? Phần thứ nhì là gì? Tiêu là cái gì? Xiao hóa. Xiao is a function of the thyroid glands. Tiêu là cái nhiệm vụ của cái thyroid glands này. Phải không cô? Cái này nó tiêu, nó tiết ra cái chất để nó tiêu cái đồ ăn. Nó tiêu tan luôn. Okay? It's destruction. Okay? So the thyroid glands, the function is to destroy. So that tells you that the nature of the nuclear disaster is that you are destroyed and you lose the ability to destroy your own you can no longer function metabolism wise. Okay? It's kind of interesting to me that it's an indicator to me that there's too much killing spirit. The killing energy is way too high. Okay? If you pay attention to the manifestation of the world, you can see why certain things happen, to give you an indication of
what you should do to adjust. Okay. Am I offending anyone? Ở đây có đồng chạm gì ai không? Very careful. You have to pay attention to that. You pay attention to that. That you cannot nurture anger. The angry energy is the driving force behind the killing karma. Cái lửa giận đó là cái động cơ của cái sự sát sinh. We cannot afford to nurture the anger inside our system because it only harms ourselves. 法师说，你们要注意，不要让你们的不要生气，不要怀嗔，对，怀嗔，嗔念在心里，那只是伤害你自己。Okay. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Yeah. Hai cái chuyện nữa, chuyện nhóm, chuyện chó, đến chuyện tươi, chuyện nhóm, chuyện chó. Dấu rượu. Gió là nho chứ không phải từa hả? Dạ, gió thì có từa. Dấu. Do. Okay. Okay. Yeah. Okay, I have a typo here in Vietnamese. Thank you. Okay. All right. Tasha, empty space. Tasha, anything. Any questions here so far? Number 9. Ai thắc mắc gì không? Con cái sân giận đó, cái sân đó, mình thấy rất là khủng khiếp không? Giống như là nó lên một cái cơn sóng thần đó, mình nhìn vô, nó sân giận, tôi không biết cái cỡ nào mà nó thì nó sống người ta cái cơn sóng đó. Không, cái hận á, đừng có lộn cái chuyện đó. Cái sân á là nó đốt. Lúc mình giận người ta, chà như quý vị không để ý, lúc quý vị đang giận người ta, quý vị đang đốt người ta, quý vị không biết cái chuyện đó. Thành lúc mà chúng tôi người tu hành, chúng tôi kỳ cái chuyện mà hận giận dễ sợ lắm. Tại lúc mình có võ, mình có sức á, mình đang giận người ta, bên kia người ta đang bị đốt, quý vị không biết chuyện đó. Mình giận ta cái độ người ta đốt luôn, người ta cháy luôn đó. Có muốn tu tới trình độ đó chưa? Giận đến người ta cháy luôn. Giận cái là người ta cháy thành lửa luôn. Cái vị không biết đó. You don't realize that because you're not there yet. When you cultivate to a certain level, then you become more sensitive. And you realize your anger. You're being unhappy with someone else, okay, and you let it escalate into becoming anger. You actually are burning up the other person internally. For example, have you ever walked into a room where someone is angry at you? Just two people. It's very clear. Okay, only two people. You walked in, and another person, suddenly you feel heat. And you look at the person, you see that anger in her eyes, like your wife. Yeah. Have it happened before? Of course. Happened? Anyone has went through that? See, only Tex and I know about this. Okay? When your wife gets angry at you, you know you're in big trouble. And I said, oh my God, how much of this abuse can I take?
the point is that if you have kung fu, then your anger can create more damage to the other person. You don't even realize that, do you? Quý vị không biết, mình tu á, càng tu mình càng nuôi cái lửa giận á, là mình đang đốt người ta, mình đang hại người ta. You actually are inflicting harm on someone else. So that's why you don't realize that when we teach you, okay, as soon as you see that the more your kung fu increases, the more we need to check up on your anger. If you become angry, that's what happens. We don't teach you anymore until you fix it. 说法师说，当你的功夫越高的时候，你越要注意你的这个嗔，你会。Because if you continue, you keep it up, you will harm more and more people. You inflict more damage to others. That's what you do. 当你生气的时候，你就是在伤害别人。Now you know the secret. If you cultivate, you have to avoid getting angry. 如果你修行的话，你必须要注意不要生气。Even though that person is so wrong, even the person is so evil, you cannot be angry at that person. He may be killing your wife. Your mother. You cannot be angry. You cannot. That's a rule of thumb. No matter what, you cannot be angry if you want to cultivate. Okay? At least you want to cultivate Mahayana, you have to learn the other faith, I don't care. You can get as angry as you want. 所以无论如何，你如果想要修行的话，你一定要注意你的生气的这个。Just you don't believe me, just experiment among yourself. Just tell your co-cultivator to get angry at you, and you pay attention. You feel your body heating up. You know, they actually are killing your body cells. You want to know the truth about it. They're killing you. You're burning you up. Okay, but ordinary people, they don't realize it. Everyone gets angry nowadays because it's so stressful. All right. Any questions or comments? Ai có kiến thắc mắc gì không? Sư bà có ý kiến gì không? I haven't played before in Vietnamese yet. The Vietnamese don't have a problem with this. Không hiểu gì hết hả? Tại người ta cũng nhắc tôi như vậy là tại sao không dạng dịch tiếng Việt? Tôi nói người tiếng Việt không có người Việt Nam không có cái vấn đề này. Chỉ có mấy người Mỹ với người Tàu mới có thôi. Luyện lửa đó mà hận mà cái người chú mà giết cha mình này kia hại gia đình ổng là cái ổng luyện riết mà thành bão tố này kia rồi ở bên Việt Nam thì có ngày từ đạo hạnh nhất là thầy viết cái chuyện trong Nam Hải chị Nhân đó ngày từ đạo hạnh là một thiền sư của Việt Nam nổi tiếng mà ngày đó chỉ trả thù cha bởi vì cái ông mà đạo điên á, ông đó giết cha ổng cũng bằng cái phép á, bắt rồi ổng mới luyện một cái sách mà ổng chỉ tụng trì cái chú đại bi không đó, mà ổng chỉ chú ý vào cái sân hận của ổng đó mà cái sách này nó thành một con quái vật, rồi ổng nó điều khiển, rồi nó tới nhà cái ông đạo điên giết chết ông đạo điên, rồi thì tự nhiên khi mà ổng trả thù như vậy đó thì cái lòng từ bi của ổng đó phát tâm Bồ đề, ổng thấy ổng hối hận quá, ổng mới đi tìm đạo để tu giải thoát luôn đó, ổng chứng đạo đắc đạo luôn. Cái đó là nói về nhà từ Phật hạnh. Nếu mình về Việt Nam mà thấy ở mình Bắc có cái chùa để thờ cái từ Phật hạnh như vậy, còn ở bên Tây Tạng thì có Amitabha là tổ thứ 13 của Tây Tạng cũng vậy đó, cũng dùng cái lửa này sanh
gia đình mẹ áp mấy kia. Thì nãy thầy nói là cái lửa lấy cái lửa sân hận, còn thấy mấy cái người tu mà nếu mà họ giận đó rồi họ cũng dùng đó cái nó tụi tà pháp rồi để mà hại người ta. Đúng rồi. Cái mình tu mình nuôi cái lửa hận là mình có khả năng đốt người ta, có khả năng để mà mình mà hại người ta, hại cơ thể người ta. Cái gì không biết á, không phải hại cơ thể không, mình đang hại cơ thể mình nữa. Mà con thấy Đức Phật dạy bà Bodhisattva, bởi vì bà này là một cái người dâu trong gia đình mà bà trẻ con trong tốt, rồi Phật nói Phật ý là mới đời sau bà cũng rớt một ở trong làm dâu một cái gia đình nó tốt như vậy nữa. Mà Phật dạy bởi vì bà không có đem lửa trong nhà ra ngoài đường, mà cũng không đem lửa ở ngoài đường vào nhà, tức là những cái chuyện thị phi không tốt như kia đừng có đem vào nhà. Dạy cho bà Bodhisattva cái vai trò của một người phụ nữ để mà củng cố được một cái gia đình có hạnh phúc. Phật dạy như vậy, đem lửa ở ngoài vô nhà. Vì mà nói riêng với người Việt Nam nói riêng nhau, đừng nói riêng nhau thôi, đừng nói cho người ta biết. Tại vì như vậy quý vị không biết á, là cái quý vị quan sát như thế, tại sao thời buổi này người ta chuyên môn bị bệnh tim. Tại sao người ta bệnh tim với bệnh gan? Mấy thầy thuốc như cô Phước Từ là chuyên môn làm tiền với bệnh gan với bệnh tim không? Sân hận. Cái lửa hận, cái lửa hận phải nó đốt cái tim phải không cô Phước Từ? Đó, nó hại cái tim mình phải không? Làm tim mình hư đúng không? Rồi tim mình hư là gan nó còn hư đúng phải không? Trong cái đông y nó rõ ràng lắm. Tức một quý vị mà nóng như vậy là cái tim quý vị nó bị đốt, nó bị hại. Mà tim mình bị hại như vậy là cái gan mình cũng bị hại luôn. Cái thời buổi này quý vị để ý chứ coi, người ta bị bệnh tim, bệnh gan nhiều lắm, rất là nhiều. Người ta không hiểu tại sao, không hiểu tại sao mà bị nhiều như vậy. Bệnh tim hoài, bệnh tim ai cũng bị hết á. Tại sao vậy? Tại cái căng thẳng tinh thần nó làm người ta giận, ta nuôi cái bệnh giận, cái cơn giận như vậy là cái tim mình bị hại. Mình giận mỗi lần cái gì giận như vậy là cái tim của quý vị nó bị hư. Thành ra bởi mấy thầy thuốc mới sống được như vậy, bác sĩ thầy thuốc mới sống được nhờ quý vị giận. Bác sĩ bị bệnh tim với bệnh gan nhiều lắm, không thấy là chết sớm. Cái nghề bác sĩ đâu. Ok. Rồi ông về ông giận vợ. Alright. So anyway, any other questions or comments? Ai Kiên thắc mắc gì không? Yes. Nói cái mà sân hận đó thầy, lợi gần nó cũng say sẩm mà cũng mệt lắm. Tại vì mình không biết thôi, mình để ý mình biết đó thầy. Mình gần cái người mà sân hận đó, tự nhiên mình mệt mỏi liền. Cái người ta giận biết sao? Lúc người ta giận, quý vị để ý, cái lúc người ta giận là cái mặt ta đỏ lên. Mấy người ta không có công phu, người ta giỡn thì chưa biết giấu, thành cái mặt ta đỏ lên, môi mím lại. Hiện ra đủ hết, đủ hiện tượng là giấu chừng nào nó lộ ra chỗ khác thôi, không cách nào mà giấu được hết. Cuối cùng là cái tâm hận đó nó có một cái lực mà giấu không được. Cái hiện tượng bên ngoài cái gì cũng thấy thôi, chứ còn cái mà cái lực cái giấu không được. Cái lực cái lửa hận đó nó có một cái energy mà giấu không được, vào cái thấy ngay là không phải riêng người ta thích. Cái gì vào tới người giận á, mình có cảm tưởng mình khó chịu lắm, mình có một cái gì nó bất an. Tại sao vậy? Người ta muốn giết mình không đi dân thân được, mình sợ người ta, đúng không? Cái tâm mình nó bất an, cái energy đó, cái lực nó dễ sợ lắm. Cái giận là người ta muốn hại mình mà, người ta muốn destroy mình mà, muốn giết mình mà. Thành mình ngán lắm, mình sợ mấy người đó lắm, mình chạy. Thành cái lực á, cái energy nó dễ sợ lắm. Cứ giấu hoài thôi chứ còn nó cũng lộ ra hết. Anyway,
Any questions or comments? All right. Empty space, going back to number 9, empty space symbolizes that you are able to be free. You have nothing. You're not hoarding. You're not storing anything. Nothing worth keeping. 所以就这个虚空呢，就代表说你没有任何东西，你没有占有任何东西，什么？ Thành cái hư không nó tượng trưng cho cái lòng không có tham, không có chấp trước gì hết đó. Không có gì đáng để mình chấp hết, không có gì đáng để mình giữ hết. Ok. Cho nên tứ đại thì nó lại cách, nó ngăn cách nhau, và đi đến không đại rồi thì nó xuyên suốt đó các bạn. Ở trong kinh Lăng Nghiêm nó có nói đi đến như vậy là vô thượng Bồ đề. Okay. It's a state of freedom. Đây là một cái trạng thái của cái tự do. Nothing weighs you down. Nothing keeps you. Nothing can obstruct you. Okay? 是一种很自由的境界，没有什么东西可以拉住你、拖住你。 All right. Any questions here? Number 10. You're pure. The Bodhisattvas as pure as lotuses. They're free from defilements. 那第10呢，就是菩萨们呢是静如莲华，他们没有地方，没有污垢.污垢。Thứ 10 là tình như liên hoa. Tình như liên hoa, không có cái tình như liên hoa vô cấu. Lotus in Buddhism is a very, very special flower because it grows inside the mud. In the mud, it arises from the mud. Okay. Cái liên hoa nó cái đặc biệt lắm, là tại vì nó tượng trưng trong bên Phật giáo. Liên hoa có ý nghĩa rất đặc biệt. Tại sao? Tại nó tượng trưng cái sự thật của cái hoa sen. Hoa sen là sao? Nó vươn ra từ cái chỗ bùn. So it originates from the mud, the defilements. Okay. Thế nó xuất thân từ gốc bùn mà nó thành thanh tịnh. Bùn không dính nó được nữa. And yet it is not stained by the mud. Mặc dầu sinh từ cái bùn nhưng đều không bị bùn nó làm dơ. Okay, that's why the lotuses symbolize purity in Buddhism. 那莲花呢，它是一个很特别的花，它是从这个泥中成长的，但是它并没有被泥而污染，所以为什么它代表这个净？ Thì bởi vậy hoa sen mới tượng trưng trong Phật giáo. Hoa sen tượng trưng cho cái tượng trưng cho cái vô cấu, không bị dơ. So what happened is I and Lan went to Bosa in the Phước Lộc Thọ shopping center. Tại bữa kia tôi với Lan đi tới đằng chỗ Phước Lộc Thọ, với dẫn cô Phước Từ mấy sư cô tới để đi dạo phố. We went there shopping once, and Lan showed me, pointed to me a store. It says Lotus brand. Rồi cô Lan mới chỉ tôi một cái tiệm, cái tiệm tên là tiệm hoa sen, bán một cái đồ này. Can you imagine what is their product line? Quý vị biết họ bán đồ gì không? Lingerie. Okay, good guess. You are so obsessed. 那个他们去那个Bosa 就是那边。Good thing we have this pearl water repellent 店 pearl. 名叫什么莲花的？然后法师问说：“你们猜他卖什么？” Thì cái ông phụ trò này, da trắng này, ông nói là đồ lót của phụ nữ. Thấy ông hơi
Okay, who else? What's another guess? Anyone else? Có ai muốn đoán cái gì nữa? Có người biết đoán là bán cái gì? Don't ask là don't cheat. 有没有别人想要猜的？ Hả? Sao Quảng Ngân? Đoán cái gì? Bán cái gì đó? You never guess. This is why Lan was so shocked. They said, how could they? How could they? Lan nhìn chỉ sau cái tiệm giận dễ sợ, mặt đỏ gay à. She was so angry. The store was selling toilets. 那个马桶，对。Yeah. Okay. Anyway, number 11. This is a Japanese. This is Vietnamese culture. I see. They look at lotuses as toilet bowls. 11. They're like the big vehicle that can vastly transport. 第11就是犹如大圣，可以承載很多。11 giống như đại thừa, có thể chở rất nhiều. Alright. Why the big vehicle? Tại sao là đại thừa? 为什么呢？ The big vehicle here is to, I know that the traditional explanation is the big vehicle you can transport people. Okay. Theo cái thông thường ta giảng là cái này đại thừa có nghĩa là có thể chở cái sức chở nhiều. They can transport a lot of people. That's why it's called big. Big because it transport more people than the small vehicle. Đại thừa là sao? Đại thừa để so sánh với tiểu thừa. Đại thừa có thể chở nhiều hơn là tiểu thừa. Đó là cái dạng nghĩa thông thường. But I have a different way of looking at that. Tôi nhìn cái khác. I'm not looking at the big, I'm looking at the transport. Tôi không nhìn tới cái tiểu với đại, tại vẫn còn so sánh. Tôi nhìn tới cái thừa. I look at the vehicle. Okay. 法师说，传统的解释就是可以承载，但是我是在看这个，我的解释是关于那个thừa, sanh. So look vehicle. 字上。Cái xe là sao? Cái xe là gì? Cái xe để mà chở. Thành cái chở là gì? The small vehicle transport themselves. Cái tiểu thừa là họ chỉ chở cho họ thôi. That's why it's called small vehicle. Cái mục tiêu của chiếc xe nhỏ là chỉ chở cho mình thôi, chỉ tự chở cho chính mình thôi. Alright? They only transport the small self. Cái tiểu thừa như mấy cái bên người tu tiểu thừa là cái pháp để mà tự chở cái tiểu ngã của mình thôi. 小圣呢，只能承载小的自我。 Okay? Whereas if you cultivate the big vehicle and it's used to transport your big self. Còn nếu quý vị mà tu đại thừa là quý vị dùng cái pháp đó để mà chở cái đại ngã của mình.而大圣呢，是能够，如果你修行的话，是能够承载大的自我。 Okay? Any questions? Yes. So why? The question is why is there a small self versus a big self? 为什么有自我的大小的分别呢？
可是我是说小我、大我啊。问题是为什么小我跟大我？小我是他们度他们自己而已，是两汉。自己度自己而已，没有度别人。对。那大我呢？大我可以度很多很多人。因为是你的大我，也是大家的。大我。对。OK。Thì cái tiểu ngã là gì? Tiểu ngã là cái ngã của mình. Okay. Mình thấy cái ngã, của mình cần độ. Còn cái đại ngã là cái ngã của tất cả chúng sanh. I'm not inventing this. You look at this. I'm playing with words. That's all I do. Because the big self is really is your dharma body. Cái đại ngã là cái pháp thân của mình. In other words, nói cách khác, tiếng Anh Tùng mà Amy. The big self is your dharma body. 你的法身 Okay, 你的法身 is all living beings. Everything is your big self, including non-insensient beings as well. Tại vì trong cái đại ngã đó nó có vừa hữu tình vừa vô tình luôn nữa. Thật phải gọi là đại. Còn cái tiểu là chỉ mới thấy được cái hữu tình, chưa thấy được vô tình. Okay. Như vậy sao? Tại sao như vậy? Tại sao? Biết tại sao không? Biết tại sao không? Vì sao làm như vậy không? Tại cái nhóm giáo hội Phật giáo quốc tế đó, toàn Nam Tông làm hết, Bắc Tông cũng làm nữa. Bắc Tông chùa nào tới? Bắc Tông chùa nào tới? Cô đâu phải là Bắc Tông đâu. Nhưng Bắc Tông nó chứ phải là Bắc Tông thiệt, đó là Bắc Tông giả. Tại tôi nói giả, tôi nói thiệt, cô đâu thấy thiệt, cô đâu thấy giả, tôi thấy thiệt, tôi thấy giả tôi mới nói. Cái miệng nói đại thừa chứ đâu có hiểu đại thừa là cái gì đâu, thành tôi gọi là giả. Hiểu không? Chứ cái miệng nói đại thừa thôi, đâu có nghĩa là đại thừa đâu. Đương nhiên là tôi chỉ có cho cô cái nhìn của tôi thôi. Cái nhìn của tôi á, đại thừa nó khác. Đại thừa mà quý vị đại diện cho họ, các quý vị đại diện nó không phải là đại thừa. Đó là cái giả đò đại thừa. Chẳng như cái chùa mình tính mua đó nè, là nó là đi ông chuyên môn đi họp mấy cái quốc tế, mấy cái Phật giáo quốc tế, toàn là bên Miến Điện, bên Đài Loan, bên Thái Lan này nọ, tổ chức Cambodia tổ chức này nọ, mấy ông tới tham gia toàn mấy thành viên toàn là tiểu thừa hết. Bởi họ đổi tên là chỉ là để giấu cái gốc của họ thôi, chứ còn Nam hay Bắc đâu có nghĩa gì đâu. Mình tu đâu phải là mình muốn Nam hay Bắc, mình tu để mình giúp đời giúp người, đâu phải Nam hay Bắc đâu phải là quan trọng. Nam Bắc là trật rồi.
Thành thấy cái tên họ đặt cái tên ta sẽ trật ngay lập tức. Gọi là nguyên thủy, đó là đầu tiên Đức Phật đi đầu tiên. Pháp Phật hay lắm, tại vì họ không hiểu thằng này, họ cần lạc đường như vậy đó. Pháp Phật dạy đâu có chuyện mà nguyên thủy hay là có chuyện mà Nam Tông Bắc Tông đâu, không có chuyện đó. Phật dạy sau này họ mới chế ra này rồi để họ giấu mấy cái gốc họ thôi, họ không hiểu cái pháp họ tu thôi. Phật dạy đâu có Nam đâu có Bắc, đâu có nguyên đâu. Phật dạy rất rõ ràng lắm, Phật dạy là tiểu với đại. Như cái kinh Di Đà đó thì thầy là nói là ở nguyên thủy, mà ở bên này nó là Hán Đại. Anyway, thì cái pháp nó không có như vậy. Thành cái chuyện mà Nam Bắc là tôi nghĩ sau này nó bày đặt ra để họ tại họ bị tiểu thừa bị chỉ trích nhiều quá đấy, thành họ phải giấu cái đó, họ giấu cái gốc đó. Okay. Tại vì cái bên nguyên thủy họ vậy đó, họ eo hẹp quá đi, họ không muốn nhận ra cái tâm nó hơi hẹp một tí. Thầy cũng gọi chuyện. Thầy sau khi mà kết tập kiếm điện lần thứ 3 thì có nghĩa là khi phân chia nghiệp thải là cái thường tọa bộ với loại thực bộ. Cái thường tọa bộ là những gì mà những cái theo mà già thì giữ hại cái lời gốc của Đức Phật này gọi là thường tọa bộ. Còn bên chỗ đại thực bộ thì gọi là những cái theo thân thiện có một tư tưởng mới thì gọi là đại thực bộ. Dựa thường tọa bộ và đại thực bộ đó khi còn cũng là chia sẻ thì phải đơn từ rất là nhiều lần thì mà mới biến thành là tiểu thừa đại thừa chứ mà. Phật giáo phát triển đó. Cái mà nói là cái đại tiến bộ đó, nó là Phật giáo phát triển, nó đi vào cái này giới sống với tôi thì không biết cái lịch sử rõ, nhưng để tôi nói cho quý vị nghe này, cái quan niệm tôi nó có một từ nó giản dị lắm. Ok, lúc mà mình tu mình cần có cái kinh để mình tu. See, we've been talking a lot. Let me translate into some of it so that you understand what we're talking about. We're talking about big vehicle and small vehicle, and my point here is when you cultivate, you need to have the principles to cultivate with. Okay, tu phải cần cái giáo lý tu mới được. 所以说我们刚刚讲了很多，就是在讲这个大圣小圣。那重一点就是说，当你在修行的时候，你要知道你修的这个依照的理是什么。Thành ra Đức Phật rất là từ bi. Lúc mà kết tập mấy kinh điển, Đức Phật có hai cái đường. Okay. Một cái đường á là tiểu thừa, bên đường đại thừa. So what happens when Buddhism was written down, was being committed to written form? There are two main branches of efforts. One is to write down the Hinayana teachings, and the other is Mahayana teachings. 所以说，当佛教的开始的时候，有两个。So I don't pay attention. So the main thing to me is that it's not so much who you call it or what you call it or what language is recorded. What matters to me who writes it down. Đối với tôi á, quý vị lo nhìn tới cái chữ hoặc là nhìn cái gốc khác. Tôi nhìn cái người đang kết tập là người nào. I look at the people who collected, who wrote down those things, who was in charge of doing the work. And it turns out that Hinayana is being collected under the direction of Ananda. 所以重点是在于当时在记录的时候分成大圣与小圣。那我是看说是谁在记录收藏。那小圣呢是阿难他在记他的
记录阿难尊者，尊者，他的依照他的在收集的。You have to be careful about this here. It's very, very important. Don't be confused by the details. You have to look at the person in charge. Okay? Quý vị đừng để cái chi tiết lầm lạc quý vị. Phải nhìn tới cái người mà biên xuống, cái người chủ động là người nào. If you look at a person like Ananda, by the time he collected the Hinayana teachings, he was a fourth stage arhat. Khi mà ngài Ananda biên xuống những cái kinh sách của bên tiểu thừa, thì ngài Ananda trình độ ngài là gì? Ngài chỉ là tứ quả A La Hán thôi. He's on the fourth stage arhat. 所以重点是阿难尊者他结束收集完小乘的時候，他是四果阿羅漢。He has no appreciation of the other dharma such as chan, such as secret, tantric, or such as the Pureland. Thì ngài không có đủ sức để mà thấy được cái pháp gì, những cái pháp đại thừa, như là cái pháp tham thiền, những cái pháp như mật tông. Bên đại thừa có rất là nhiều pháp mật tông, bên tiểu thừa người ta thấy không được. Hoặc là cái pháp tịnh độ là cái pháp hoàn toàn đại thừa, không có gì tiểu thừa ở trong hết đó. Thành ngài Ananda khi mà ngài biến xuống những cuốn sách cái tiểu thừa mà quý vị bây giờ đọc á, thấy bên tiểu thừa nguyên thủy họ có gọi là tiểu thừa nguyên thủy nam tông gì đó, thì những cái sách đó nó chỉ có một cái số pháp rất là eo hẹp. So what happens is the Hinayana doctrine, the Hinayana canon is very limited by scope. Because of Ananda's limitation. Tại sao nó eo hẹp như vậy? Tại vì cái tâm ngài A Nan eo hẹp. 所以在那个时候，他并没有办法去欣赏其他，比如说禅或者是净土的其他的法门。那所以就是有一个限制。That's why I maintain that it doesn't matter what you call it. You can call it Hinayana as far as I'm concerned. It makes no difference. And mình cái tên nó danh từ nó không quan trọng nữa. Tại vì nếu quý vị gọi cái pháp mà ngài Ananda mà tích tụ đó, tích tập lại gọi đó là đại thừa cũng được, đâu có sao đâu. You can call it a big vehicle as well because it's a lot bigger than the non-Buddhist teachings. Cái pháp này nó rộng hơn tất cả cái pháp mà ngoài đạo. Có thể gọi nó là đại thừa như thương. Thành cái tên nó không quan trọng. Therefore the name doesn't matter at all how you call it. Okay? No matter what you call it, it does not go beyond the scope of its teaching. Cái tên nó không có gỡ được cái phạm vi eo hẹp của nó. We agree with that. 所以说，不论你用什么样的。他的称呼其实是并不重要，重点是他的他的你学的范围是不一样的。từ từ tôi nói. Okay. The other track is Mahayana, what is later called Mahayana tract. Cái phần thứ nhì, cái nhóm thứ nhì mà tích tụ cái kinh điển gọi là kinh điển đại thừa đó, sau này được gọi là đại thừa đó. Thì cái nhóm đó là do ai? Who's in charge of that? Anyone knows? Có ai biết ai thủ lãnh của cái nhóm mà tích tụ pháp đại thừa là ai không? 另外那个记录大乘的经典呢，是谁在负责的？你们知道吗？ Anyone knows? Có ai biết không? He says patriarchs. There's no patriarchs. 他说祖师，法师说不是。Who's in charge? Anyone knows? Có ai biết không? Randy, who's in charge? You have to be very careful here. Yes, who's in charge of writing down the Mahayana teaching and says, this is Mahayana teaching. Just like Ananda says, this is Hinayana teaching. Who is that? Ai là làm cái chuyện đó? Anyone knows?
Manjushri Bodhisattva was in charge of Mahayana collection. Cái nhóm thứ nhì mà biên xuống Vẫn Su Sư Ly Pusa. Cái nhóm thứ nhì mà phụ trách tích tập cái kinh điển Đại Thừa là dưới sự thống lãnh của Ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát. Who's Manjushri Bodhisattva? Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát ai biết là gì không? He's a Buddha. Ngài đó là Phật. Mà giả dạng làm Bồ Tát, đã thành Phật rồi, hiền nó làm cái thân Bồ Tát để đi dạy người. Thành cái trí huệ của Ngài Bồ Tát này trí huệ của Phật chứ không phải trí huệ của Bồ Tát nữa. Tại khi mà nói Bồ Tát là cũng sai nữa. Nó dễ sợ như vậy đó. Có Phật mới dám nói cái này là Đại Thừa. Bồ Tát chưa thấy hết tất cả được, thành không dám nói là Đại Thừa. You see, this is the beauty of the story. The point is that Manjushri Bodhisattva himself is the Buddha. He's really not a Bodhisattva at all. Because if you are a Bodhisattva, what does it mean? You don't know everything yet. Who are you to dare say this is Mahayana? Thành chỉ có Ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát mới có quyền nói cái này là Đại Thừa thôi. Không ai có quyền nói hết, không ai dám nói hết. Long Thọ Bồ Tát không dám, Mã Vinh Bồ Tát cũng không dám, Tiên Hóa Bồ Tát cũng không dám. Ok, có mình Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát mới dám thôi. Ok. 所以说这个他的法师就说，因为文殊师利菩萨他其实不是只是一个菩萨，他其实已经成佛了，所以他才有权利说这个是大乘的佛教。Is it clear? Ai đồng ý chỗ này không? See, the Buddhism is very precise. It's nothing is left no detail is left out. Cái Phật giáo nó rất là chính xác, không có gì mà để tầm bậy hết đó. Chú ý hết từng cái chi tiết này. Thành ra chỉ có Ngài, khi mà Ngài Văn Thù Sư Lợi mà chứng minh cái này Bồ Tát gọi là Đại Thừa, cái pháp này là pháp Đại Thừa, cái đó mới thực sự là pháp Đại Thừa. Only after Manjushri Bodhisattva certifies this to be Mahayana teachings, the Mahayana canon, then it becomes Mahayana canon. Okay? Is it clear? Yeah. Ngày nay như thầy giải thích như vậy là bằng trí tuệ của thầy hay là con thấy trong lịch sử thì không có thấy con đọc trong sử mà sử tham gia nền tảng của một sử Phật thì không thể chứ con chưa đọc thấy cái đoạn mà khi nó kể tập điện giữa Đại Thừa và Tiểu Thừa mà nay không có sự là nhìn là thầy hết. Tại vì con nghĩ rằng bài giảng hôm nay có rất nhiều người được nghe đến còn lại. So she says that may I paraphrase it for her because the English would say, may I respectfully ask you where your source comes from because it's not written anywhere. I will be glad to answer you. Tôi sẽ vui lòng để mà nói cho cô biết cái nguồn gốc của cái lời nói tôi là đâu. 所以他请问法师说，我可不可以问你是从哪里？这个资料来源是哪里来的？因为没有写在任何地方。Tôi không biết because I don't know because I'm no Bodhisattva nor Arhat. Tôi không phải là A La Hán, cũng không phải là Bồ Tát mà tôi biết, sao tôi biết được? Phải có người nói tôi mới biết nhé. So I'm no Arhat, I'm no Bodhisattva. That's why I can't possibly know. Someone has to tell me, right? Phải có người nói tôi mới biết được nhé. Người nói tôi là ngài Tiên Hóa. My master told me this is Master Hsuan Hua. 说是宣化上人讲的。Ok, mình nghe rõ ràng chưa? Tại nếu mà tôi nói sai là lỗi Ngài Tiên Hóa, không phải lỗi của tôi. So if I'm wrong, it's Master Hsuan Hua's problem.
Thầy khô lắm. Thầy không có lỗi. I'm innocent. But it makes sense to you? It makes sense to you? It seems it makes sense to me because only Manjushri would be able to certify it. No one else can. Thằng quý vị thấy nó có lý không? Tôi nghe chuyện tôi có lý lắm, mà tại vì rõ ràng á, có ngài Văn Thù Sư Lợi mới đủ sức, mới chứng minh được thôi. Không ai đủ sức hết, không ai dám hết á. Bởi vậy cô nghĩ là với cô ơi, những cái người mà học giả thời nay đó, họ tư cách gì mà dám nói là cái này đại thừa, cái này là tiểu thừa? Tôi hỏi ngược lại, những người mà giáo sư đại học hoặc là mấy đại sư đó, họ là ai mà dám chứng minh cái nào đại thừa là tiểu thừa? Họ phải Bồ Tát không mà dám nói. Họ là ai mà dám nói là cái kinh Lăng Nghiêm là kinh giả? Let me ask you back in return. This is my problem. Pursue extending my logic here. Okay? Let me ask you the question. Who are these professors? Who are these monks? Who are they to dare certify this is Mahayana teachings? Who are they to dare question that this Surangama Sutra is not Mahayana teaching? Who are they? Are they Bodhisattvas? Are they Arhats? Họ nói rằng, những người học giả ta nói rằng á, cái kinh Lăng Nghiêm là kinh giả. Tại sao mình không có cái bằng cớ nào là Phật nói cái kinh này hết? The scholars, you Wisconsin, you call Berkeley, you call the other schools, universities who teach Buddhology, they say the Surangama Sutra is not written, is not properly, cannot possibly be spoken by the Buddha because there's no proof that the Buddha has ever spoken it. There's no historical record that shows so. Họ nói rằng là trong những cái giáo sư đó, họ nói rằng là cái kinh Lăng Nghiêm này, kinh Đại Thừa trong Lăng Nghiêm, một cái đại kinh trong Đại Thừa là kinh Lăng Nghiêm. Họ nói rằng cái kinh Lăng Nghiêm này không có cái bằng cớ nào là Đức Phật đã giảng cái kinh này, hoàn toàn không có bằng cớ gì hết. Tôi hỏi ngược lại, họ là ai? Họ là ai mà họ dám nói cái này là không phải là kinh của Phật? 法师说那些佛学的教授们的话，那他们是谁？他们又怎么可以说楞严经是没有证明，所以就不能够不是对的经典？ Any question? Ai thắc mắc chuyện này không? Kính bạch thầy, con thấy bây giờ không có cần mà phải nói cái đó Phật nói hay là nói mà một cái pháp môn mà đưa ra thấy để mình thực hiện, nó đi đến tiến tới tốt cho cái tâm linh của mình, đó là mình phải bây giờ tìm lại cái nguồn gốc đó. Như vậy đó thì mình không có đi đến cái chân thiện mỹ để mà thực hiện được cái gì hết. Mà con thấy như thầy nói đó, thì ở bên Nguyên Thủy đó là họ không có chấp nhận mấy cái kinh như là Lăng Nghiêm, Hoa Nghiêm này kia đó, họ chỉ chấp nhận một ông Phật lịch sử ở trên cái quả địa cầu này là có ông Phật đó là Đức Thích Ca Mâu Ni, họ sẽ chấp nhận như thế đó. Thành ra những cái kinh Nikaya đó là họ nói là kim khẩu của Đức Phật, còn phải thế. Còn mấy kinh Đại Thừa họ nói cái đó nó sai giờ, nhưng nó không có thực tế để áp dụng cho cái con người ở tu ở cái quả địa cầu này. Thì tôi thấy đó là ở bên cái phái của mà họ gọi là Theravada. Vậy sao? Cái ý của nó là gì? Thì con nói đó là ở bên cái phái Theravada thầy nói là tiểu thừa, họ nói như vậy đó. Thì sao? Thì sao? Họ chỉ chấp nhận là có ông Phật Thích Ca, là cái ông Phật lịch sử. Thì đứa con nít đòi ăn kẹo thôi, có đòi gì nữa? Chứ mà nói mà mong lung xa giờ thì họ không có chấp nhận đó. Thì đứa con nít nó chỉ đòi ăn kẹo thôi. Tôi trả lời như vậy đó. Giảng đứa con nít làm cái gì? Nó cho nó ăn kẹo thì Phật chỉ cho nó ăn kẹo thôi. Đâu dạy nó hơn được đâu. Nó đâu có sức mà dạy nó được đâu. Mình mới đụng chạm một cái tiểu thừa ngày hôm nay nữa.
chay họ cũng ăn động vật mà của người ta đem đến cúng thì họ không có tự sát sanh. Thế bởi cái tâm eo hẹp quá, ta thấy cái tâm eo hẹp mình cứ nói mình bỏ bên đại thừa, mình không bỏ ai hết đó. Mình không có từ chối, mình không có từ bỏ ai hết đó. Tại sao họ dám từ bỏ đại thừa? Mà con thấy trong cái lịch sử ngài cái thân với ngài vô trước đó, ngài cái thân cũng vậy, ông nào cũng chê ở bên đại thừa lắm. Sau này cái ngài đọc cái kinh gì cái ông trước đó, đến độ cái người em đó. Cô nói xa vời, bây giờ nói nó gần gần thì tôi hỏi ngược lại cô nè. Khi một cô nói có người nói đây là đại thừa hay tiểu thừa, cô phải ngược lại người ta ngay lập tức chứ. Thầy là ai, cô là ai mà dám nói cái này là đại thừa hay là tiểu thừa? Thầy làm A-la-hán chưa mà dám nói cái này là tiểu thừa? Thầy cái này là đại thừa, thầy đã tới Bồ Tát chưa mà đòi nói cái này là đại thừa? Đừng nói tôi là những cái vị là tu pháp môn đại thừa tới tham dự cái pháp hội đó. Họ là ai mà dám nói họ là cái pháp, họ tôi là pháp đại thừa? Thầy họ là ai? Thầy tôi là ngài Tiên Hóa nè. Thầy họ là ai? Phước Từ, thầy cô là ai mà dám nói cô là đại thừa? Mình rõ ràng nhưng mình nói có bằng có cớ, chứ đâu có nói tầm bậy tầm bạ được, đúng không? Mình không biết, mình không có trí huệ thì mình nói ok, vậy trí huệ tôi từ thầy tôi cho tôi. Thì thầy vì là ai? Thầy cứ vì là ai? Thầy có học đó là Hòa Thượng Thanh Từ. Thanh Từ là gì? Bồ Tát chưa? Không, con không biết Bồ Tát nhưng mà học trên... Hỏi ngay lập tức chứ, tôi hỏi ngay lập tức chứ, làm sao dám nói mình là đại thừa được? Mình nói phải có bằng cớ đâu, Hoàng, nó đừng nói tầm bậy được. Tôi không dám nói pháp đại thừa, tôi chỉ nói ông thầy tôi dạy tôi pháp như vậy đó. Đâu dám. Nói tầm bậy không? Nói lui nó tới không có bằng cớ gì hết. Nói xong tôi tin được. Làm sao mà Phật tử ta nhìn mình ta cười mình chết. Ta nói mình người lớn, người tu hành mà vẫn không biết nhìn phân biệt đen trắng nữa. Cứ nói là người này đại thừa, người này thừa, muốn hiểu là cái gốc nó từ ai mà cứ nói tầm bậy tầm bạ không? Mất cái lòng tin của Phật tử hết. Không có bằng cớ. Cái hòa thượng đó đâu phải là Bồ Tát đâu mà sao mà dám nói mình là pháp, mình tu là pháp đại thừa được, mà dám chế một cái pháp gọi là pháp thiền tông của tôi là cái pháp của thiền tông, được tấm bậy. Tổ sư dạy cái pháp tổ sư dạy chưa hiểu mà đòi chế pháp mới, nó là dốt đặc, tấm bậy không? Các vị tổ sư bỏ tâm huyết ra tới qua cái thế giới này để dạy chúng ta biết bao nhiêu cái pháp, đại pháp. Không chịu đi tu, chế tầm bậy ra, cứ nói tôi là pháp này, tôi pháp nọ. Quý vị biết không? Cái Phật giáo không có pháp gì mới hết, không cần chế gì mới hết. Tầm bậy hết. Con nghĩ mấy vị đó còn phải chế ra được cũng truyền thừa học của mấy vị tổ để lại trong kinh điển đó. Rồi tiếp theo. Tổ nào dạy như vậy? Dạ. Học cái ví dụ như là tôi nói rõ ràng á, cái pháp mà niệm Phật của tôi á là ngài Tiên Hóa dạy nè. Tôi nói rõ ràng như vậy đó. Ok, tôi có nguồn gốc của tôi đàng hoàng đó, quý vị tin là chuyện quý vị. Ok, nhưng tôi nói cái pháp tôi học á là của ngài Tiên Hóa dạy, thầy tôi cũng dạy tôi như vậy đó. Ok, tôi hỏi cái pháp mà ông này ông giảng, ông dạy quý vị, truyền quý vị đó là ông học từ đâu ra, người nào dạy ông cái pháp đó đó. Đừng có nói chuyện nó lui nó tới với tôi được, phải nói rõ ràng cái người này dạy tôi này, ông tổ sư tên này dạy tôi cái pháp này, thì tôi tin. Còn nói mình ngồi mình suy nghĩ tôi suy nghĩ kinh ra, tôi đoán kinh ra rồi tôi chế cái pháp rồi tôi tu như vậy là tại vì đúng theo kinh điển. Có đâu cái gì đang chế một cái pháp tầm bậy. Không có tổ sư nào dạy như vậy hết. Không có ai dạy như vậy hết. Tầm bậy, đừng có theo tầm bậy, lạc đường em. Phải biết suy nghĩ, biết sáng suốt. Bởi vì thầy thì không có ở trong cái khâu của Việt Nam, thầy đâu biết. Còn ví dụ con nó có học tiếp theo cái khâu bên Việt Nam thì mấy vị hòa thượng đó cũng tiếp nối theo những cái vị tổ mà đi trước đó. Học cũng như thầy ở đây là thầy học của ngài tổ nào? Tổ nào? Dạ. Tổ nào? Mỗi một vị đó học theo một cái địa phương. Cô có biết ở Bô Sa có một cái vị từ hoành mình là tổ thiền sư không? Hoặc là tổ sư thiền không?
Ông ở cái mobile home đó, ông gọi ông là tổ sư thiền. Trình độ ông còn thấp thu học trò thôi nữa, tự gọi mình là tổ sư thiền. Hả? Tôi nói thẳng luôn, cái vị tổ sư còn thu học trò tôi nữa đó. Thì đó là cái nhìn của thầy, còn mấy vị kia thì ta có cái nhìn của người ta. Thì tôi dốt, sao mà đi theo tôi dốt thì mình dốt, chứ sao mình hơn cái thầy dốt mình được. Con thì không có cái trình độ, không biết người nào cao, người nào thấp hơn gì hết. Thì phải nói mình dốt. Tại sao mình dám nói tầm bậy tầm bạ được? Phải cẩn thận cái chuyện đó. Mình không biết thì mình nói mình không biết. Chứ không thôi, mình người xuất gia, mình không biết, mình dám nói mình biết, mình mang tội rất là nặng. Con học cũng như con học với thầy đây thì con thấy thầy nói những cái đó thì con nhớ đến những cái kinh điển mà con đã học của quý Hòa thượng với thầy ở Việt Nam. Bữa nay cô là sung sức vậy, sao cãi cô không xong nha. Nói cô bao nhiêu cô trả lại bao nhiêu. đưa banh qua sân cô là cô đánh banh lại ngay, cô không nhường một chiêu nữa. Từ giờ tôi nói mà tôi hết hơi tới nơi rồi mà cô vẫn tỉnh bơ à. Con không phải hơn thua với thầy, nhưng mà cái tâm của con á, nó có thật nên nó thế nào thì con phơi bày ra như thế này. Anyway, I've been discussing back and forth. You see, you'd better. It shouldn't afflict you. Because sometimes it takes a long time to help resolve somebody's confusion. It has been 50 years. So even though you not do anything, you putting up with it is virtuous behavior, because you're actually making a sacrifice of your time and your effort and your money and your afflictions to help someone, so that I have the time to help someone else. That is virtuous behavior right there. That is Mahayana right there. You're speaking Mahayana by being like that. That's the spirit Mahayana. Doesn't have to be spoken. It is done. Is it clear? That's what you're learning. That's the unspoken part of the teaching. Sao? All right. Enough criticism. Every week I have to do a little bit before people take me seriously. Now I can't speak like this anymore. Lâu lâu phải nói như vậy, mỗi tuần nói như vậy, tại bây giờ mình còn bắt con thành không ai để ý, mình nói người ta cũng khi thường, ta nói ông nói tầm bậy. Chứ sau này lúc mình lớn tuổi mình làm thượng tọa rồi, mình cẩn thận nhớ sợ lắm. Bây giờ mình chỉ là đại đức, mình nói sao người ta ai cũng không tin hết. Right now I'm a small time monk, so I can speak anywhere I please, and people would dismiss me and say, you guys, you don't know what you're talking about. So it's okay. When I become more famous, I become a Hershang, a senior seated monk, then I have to be a lot more careful. I have to kiss up to everyone. Lúc đó mình hòa thượng, mình phải hôn hít tất cả mọi người. You see her last weekend. I asked her a question, and she said, "Leave me alone. I can barely sit here." Now she's picking a fight with me. She would not give up. She's biting me. People don't understand what I go through to show them the different state of mind. Anyway, where are we? I don't know. Big and small. So so the first concept is about the vehicle where you transport the small self versus the big self. I need to wrap this up, okay? And then the second concept is also equally important. That is rarely mentioned. Cái chuyện thứ nhì, quan điểm thứ nhì. Thứ nhất là mình nói cái thừa là mình chở cái tiểu thừa với đại thừa. Cái quan điểm rất quan trọng. Okay? Cái tiểu ngã với đại ngã. Alright? The second concept about the vehicle is very important. It is in that what?
Why do you want to transport them? Chở đi làm cái gì? You transport them to safety. Chở cho họ tới chỗ an toàn. Okay? The Bodhisattvas develop the ability, okay, and the power to transport living beings. That's how they help them. Because living beings are too stupid. They will not cultivate. So all the Bodhisattvas can do is transport them to a safer place. That's all they can do. 所以说呢，有两点。第一点就是，大圣呢，就是除了第一点是在讲说可以承载大我及小我之外，第二点就是为什么你们要承载他们？你们要承载他们到让他们得到安全。这就是菩萨做的事情，因为众生呢，太笨了，太愚笨了，对，愚趣的。对，所以你就承载他们到安全的地方来度他们。Tại vì không biết là cái thừa nó quan trọng, quan điểm thừa quan trọng, tại vì các vị Bồ Tát thấy rằng chúng sanh đần độn quá này, nói không nghe lời, thành là phải có cái khả năng để chở chúng sanh tới chỗ an toàn để mà cứu họ thôi. Cho nói họ không nghe, biểu ngừng làm, đừng làm bậy, vẫn làm bậy như thường, nó chịu thôi. Nói đứt thở cũng không chịu nghe. Dạy nó nói là mày nên làm cái này đó, biết rồi mày nên làm. So what happens is the Bodhisattva give you instructions, say do this, look into this. Say yeah, it's like programming. I mean, it's not like programming. So people, living beings, simply do not understand the instructions from the Bodhisattvas. So one of the major tools that Bodhisattvas have to do is to transport them to safety. That's how they save them. Thành ra cái pháp mà Đại Thừa, cái pháp mà Bồ Tát ta tu là ta tu cái khả năng để chở người ta đi tới chỗ an toàn hơn, mới cứu người ta được. Okay? One such Dharma is what? Một cái đại pháp đó là pháp gì? Pháp tịnh độ. One such Dharma is what Randy? That Dharma to transport them to safety is what? You're still thinking about spraying, aren't you? You sit here and you don't listen at all. Yes. What's that Dharma? Pureland. That's right. See? Even a Caucasian knows about this. The Chinese wouldn't get it. Pureland. Transport them to safety. Cái pháp tịnh độ là cái pháp đại pháp để chở chúng ta tới cái chỗ an toàn. Thấy cái pháp ngài, thấy ngài A Di Đà Phật dễ sợ, cái trí huệ ngài dễ sợ không? Ngài nói là vô ích, ngài nó không kịp đâu. Trước khi nó chết rồi nó sẽ đọa, nó tu không được, chở nó về thôi, lo về chở tụi nó về đi. All right, go ahead and translate. 是说其中一个法门就是净土法门。那因为大家都很笨，都没有办法懂这个菩萨他们给的这个指引，所以就只能救度他们。Chứ họ đâu có chịu tu đâu, làm sao mà giúp họ bây giờ? Mình nói họ làm thiện, không chịu làm thiện. Họ nói đừng cấp ra để bịp người ta. Đừng nói láo, cái đừng nói láo hoài. Ok?
ăn chay đi, không, ăn thịt ngon hơn. Làm gì bây giờ? Trở về tịnh độ là xong. Kính thưa thầy, con hỏi hỏi con không phải là con như vậy, mà có nhiều người cũng hỏi câu. Hỏi gì? Cái mà thầy vừa nói mà trở về cái cõi tịnh độ là cho nó được an toàn, thì ở bên Thiên Chúa cũng vậy. Để mà theo Chúa rồi đi về được đất Chúa là an toàn. Cũng một cái tri kiến như vậy đó. Thì giữa mà cái pháp mà mình nói là tịnh độ này, nó tương đương, nó giống như ở cái tri kiến ở bên Thiên Chúa. Rồi sao? Câu hỏi là gì? Chết rồi đó mà. Thì câu hỏi là gì? Có câu hỏi thì hỏi, đừng có nói. Như vậy đó, là nó tương đồng, nó giống như bên Thiên Chúa. Vậy đâu có câu hỏi đâu. Có phải giống không? Ok. Cái bà này ghê, không có nhường một chiều này hết á, hỏi chơi nó trả chiều nữa. Con hỏi, bởi vì người hỏi. Cái bà này vui. Thì tôi trả lời như vậy này. Nếu có câu hỏi tôi trả lời như vậy này. Tin theo Thiên Chúa thì theo Thiên Chúa, tin theo Phật thì theo Phật. Dễ, có gì đâu mà thắc mắc. Dễ. Okay. She asked a question. So the Catholics believe that the safety, speaking of safety, that you born to the heavens with God, then you're safe. And then the Buddhists say you born to Amitabha Pureland, and you're safe. So what's the difference? I said, there's no difference. You believe in God, then go with God. You believe in the Buddha, and go with Buddha. It's that simple. Don't need to compare. Nothing wrong with it. You believe in God, go with God. Okay? What's a big deal? Đi được với chùa, với thượng đế là quá tốt rồi, còn đòi gì nữa? Còn hơn là đòi với này. Bởi vì người ta hỏi vậy, bởi vì người ta thấy cái đạo Phật là phải nói ở trên cái nhân quả, cái người làm ác. Thì mình chỉ khuyên họ, nếu như mà họ tin thượng đế thì theo cái thượng đế đi, dễ dàng, đâu gì hại đâu. Còn ở bên Thiên Chúa là được, thầy theo Chúa đi thì được bảo đảm hết. Thì thích bảo đảm thì theo Chúa, đâu có sao đâu. Cái này hết hỏi rồi nghe chưa? Rồi, okay. Go ahead and translate quickly. No more questions. No questions? 没有问题 She says the Catholic says the Catholic safety for Catholics is that you born to the heavens with God. And the analogous to the Buddhists believing that you go to the Pureland with Amitabha Buddha. So what's the difference? There's no difference. You believe in God, go with God. You believe in the Buddha, go with the Buddha. It's no big deal. 他问说那个基督教讲说你的去安全的地方是升天，是跟着主。那佛教是讲说去净土是跟着佛，那有什么差别？法师就说没有什么差别，你想跟着主就跟着主，跟着佛就跟着。Why do I say that? Because last weekend somebody asked, how do I convince these Catholics that their belief is wrong? 法师说为什么我这样讲？因为上个礼拜有人问说怎么样去说服那些天主教徒。Tại tuần trước có người nói là đến San Jose có người hỏi, có người Thiên Chúa đó, so sánh với cái giáo lý người Thiên Chúa với là giáo lý với Phật giáo. Từ nay làm sao mà thuyết phục cho họ biết là Phật giáo mình đúng và Thiên Chúa họ bị eo hẹp. Tôi trả lời sao? Remember how I answered it? You don't need to prove anything. If you really know, you really believe and know what you believe in is true. Is truly true. You don't need to prove anything anymore. Why should you prove them anything? When you tell them the truth, you're doing them a favor. They're not doing you a favor listening to you. Why do you have to prove to them? It's upside down. Your thinking is so upside down. Stop trying to prove to others. Tôi trả lời sao? Tôi nói là không cần chứng minh cho người ta hết. Nếu mà thiệt sự cái sự thật của mình nó đúng á, thì mình không cần chứng minh cho người ta nè. Tại mình nói sự thật nó giúp người ta. Tại sao phải chứng minh cho người ta làm cái gì? Đâu có điên đảo được như vậy. Okay. All right. No need to translate into Chinese.
May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding earth we will pass below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss. Page 38, trang 38. We do the rebirth transference, mình hồi hướng công đức vãng sanh.